Ở cuối tập 72, sau khi đi tới Bất Lão Sơn, Tần Minh đã dẫn Thạch Hạo tới gặp Tần Pháp. Nói chuyện một hồi, Thạch Hạo có cảm giác gia đình cùng ông nội mình đang bị giam giữ ở đây, bởi vậy anh ấy đã vô cùng phẫn nộ. Ngay sau đó, một cuộc chiến giữa Thạch Hạo và Tần Pháp đã nổ ra. Có thể nói, trận chiến giữa hai người đang diễn ra hết sức khốc liệt. Thế nhưng cuối cùng, bằng vào sự trợ giúp tới Tử Chiến Giáp, Thạch Hạo đã vượt cấp và thành công đánh bại đối thủ của mình. Tuy vậy, đang trong lúc Thạch Hạo dùng cực hình để ép cung, thì ở trên bầu trời, một đạo lôi điện đã đánh xuống. Lúc này đây, chậm rãi quay đầu lại, Thạch Hạo nhìn thấy bầu trời lúc này đã phát sinh dị biến. Từ trên không trung, một thiếu niên tay cầm chiến mâu đã lao thẳng xuống. Khi khói bụi qua đi, xuất hiện trước mặt Thạch Hạo là một thiếu niên tay cầm chiến kích tỏa ra một luồng khí thế kinh khủng. Lúc này đây, đối diện với thiếu niên đó, Thạch Hạo có một cảm giác cực kỳ thân quen. Và sau khi lời qua tiếng lại, Thạch Hạo biết được người này chính là Tần Hạo. Tuy vậy, trước sự ngông cuồng tới từ thanh niên trước mắt mình, Thạch Hạo rốt cuộc cũng không chịu được. Từ trên tay, thanh kiếm cổ tỏa ra ánh vàng rực rỡ đã xuất hiện. Ở phía bên kia, vị thiếu niên anh tuấn kia cũng không kém hơn. Từ trên tay, chiến mâu vung ra, gương mặt lạnh lùng tràn đầy sát ý, nhìn chăm chăm về phía Thạch Hạo. Ngay sau đó, hai người đã lao vào nhau mà chiến đấu, chiến mâu cùng kiếm cổ không ngừng va chạm vào nhau. Và sau khi thăm dò đối phương một chút, hai người lại tiếp tục dùng quyền cước để tỉ thí. Ở trên không trung, từng đòn mạnh mẽ cũng không ngừng đánh về phía đối phương. Cuối cùng, như tìm được cái hở từ quyền cước từ Tần Hạo, cánh tay vung lên, một đấm đánh ra, Thạch Hạo đã chấn bay Tần Hạo lùi lại phía sau. Tuy vậy, Tần Hạo cũng không chịu yếu thế, nhanh chóng lùi lại, thân thể bay lên, sau đó một cước đạp mạnh vào chiến mâu. Và chỉ trong tích tắc, thanh chiến mâu kia đã như mũi tên sắc nhọn phóng thẳng về phía Thạch Hạo. Ở phía bên kia, đối diện với nó, Thạch Hạo cánh tay nhẹ nhàng vung lên, chuôi kiếm trong tay như một vật cản đã liền chặn lại được chiến mâu đang đâm tới. Lúc này đây, một màn đỡ sức kinh khủng đang được hai thiếu niên thiên tài tạo ra. Trong tay hai người, chiến mâu cùng kiếm cổ không ngừng va chạm, tạo ra những đợt trùng kích vang dội. Song hào đại chiến đủ để làm khắp nơi sôi trào. Thế nhưng trong lúc hai người đang giao chiến kịch liệt, ở bên ngoài, một lão nhân tóc trắng đã xuất hiện. Ông ta chính là Tân Trạm, một người vì quá theo đuổi sức mạnh nên sớm đã nhập ma. Và trước sự xuất hiện của hắn, cuộc chiến giữa Song Hạo đã bị dừng lại một chút. Tuy vậy, rất nhanh sau đó, chỉ sau một thoáng ngừng lại, hai người đã lại một lần nữa lao vào chiến đấu. Và cũng trong lúc Song Hạo đang đại chiến, thì ở tại một nơi xa, vợ chồng Thạch Tử Lăng ánh mắt mang theo sự chờ đợi, vẫn lẳng lặng nhìn về nơi đó. Trở lại với cuộc chiến, lúc này đây, từ trên người Tần Hạo, một luồng khí thế không ngừng trào dâng. Sau đó, chỉ trong giây lát, lấy hắn ta làm trung tâm, một vụ nổ bạo phát đã khiến đất đá nơi này như nổ tung. Ở vị trí trung tâm, giờ đây, trên người của Tần Hạo đã hoàn toàn thay đổi. Một bộ chiến y đã xuất hiện và bao trùm lấy cơ thể của hắn. Lạnh lùng nhìn về phía trước, cầm chiến kích trong tay, Tần Hạo một lần nữa lao về phía Thạch Hạo mà đánh. Lúc này đây, trong không gian cổ kính, thần khí trên tay hai người không ngừng va chạm liên hồi, những đợt sóng trùng kích cũng không ngừng nổ vang, tạo nên những luồng dư chấn mãnh liệt. Có thể nói, cuộc chiến giữa hai thiếu niên thiên tài là cực kỳ mãn nhãn. Tuy vậy, sau một đòn mạnh mẽ, hai người lại tách ra. Sau đó, từ trên người Thạch Hạo, hào quang trong mắt giống như một ngọn lửa đang bùng cháy, phù văn trong không trung cũng không ngừng sáng lên. Mang theo một khí thế kinh người, Thạch Hạo giơ tay mình về phía trời cao. Nương theo đó, từ trên bầu trời, thanh chiến kích khổng lồ tỏa ra một màu vàng chói lóa đang dần dần lộ ra. Lúc này đây, thủ lấy chiến kích vào tay mình, đứng đối diện đối phương, khí thế trên người Thạch Hạo không ngừng bạo nộ, đã làm Tần Hạo có chút sợ hãi. Không chậm trễ, phun thanh chiến kích kia lên. Nương theo đó, lấy Thạch Hạo làm trung tâm, một luồng kinh khí đã làm đất đá nơi đây đổ tung. Sau đó, đại chiến lại một lần nữa diễn ra. Từ cuối cùng, với sức mạnh kinh người của mình, Thạch Hạo đã áp bức, ép Tần Hạo phải lui về phía sau. Hiển nhiên, trong trận chiến đó, Tần Hạo vẫn không thể thắng nổi thiếu niên hơn mình vài tuổi. Còn Thạch Hạo, sau khi đánh bại Tần Hạo, anh ta lại gặp phải sự khiêu khích tới từ Tần Trạm. Và sau khi nghe hắn ta nhắc tới việc chính hắn đã đánh bại ông nội mình, Thạch Hạo như phát tiết. Cầm chiến kích trên tay, nhìn về ngọn núi nơi tên kia đang ngồi đắc ý, Thạch Hạo hét lớn, quát: "Người tu hành cũng hơn trăm năm, đánh bại ông nội ta cũng chẳng có gì đáng kiêu ngạo. Hôm nay, ta Thạch Hạo cũng muốn chiến một trận, sửa nhục cho ông nội ta." Đến đây thì hết tập 73 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.